sông Rong nó quang, sông nó quang cái nhẹ nhồng, kể ra mà ngày mình sông được vài lần được cũng không ngại. Sông sông vào buổi sáng đi sông một nốt xong rồi là nguội cốc nước cái thì đi nhỏ dầu vào cái thì hít mũi vào phổi.